giao hàng cho người chết. Trang là một cô gái trẻ, nhiệt tình và năng nổ với công việc bán hàng online. Vào một chiều muộn, khi ánh nắng đã nhạt dần và bóng tối đang dần buông xuống, cô nhận được một đơn hàng kỳ lạ. Địa chỉ giao hàng là Nghĩa Trang Gò Dưa, thời gian hẹn đúng 18 giờ. Thoáng chần chừ nhưng vì tính cách trách nhiệm, Trang đồng ý. Cô tự nhủ rằng có lẽ khách hàng là người sống gần đó. Mang theo món hàng, một chiếc vòng cổ làm bằng đá mã não màu đen, Trang phóng xe tới điểm hẹn. Khi đến nơi, Nghĩa Trang đã phủ đầy một không khí lạnh lẽo. Ánh đèn đường le lói khiến những hàng mộ trắng hiện lên mờ ảo. Trang rùng mình, cố trấn an bản thân rằng chỉ cần giao xong là về ngay. Cô lấy điện thoại gọi cho người nhận. Giọng trong điện thoại yếu ớt vang lên. Em vào trong, khu mộ phía cuối, chị đứng chờ. Lòng có chút lo sợ, nhưng Trang vẫn bước vào, bước chân vang vọng trên con đường lát gạch lạnh ngắt. Gió thổi qua khiến những tán cây khô xào xạc như tiếng thì thầm. Càng đi sâu, không gian càng trở nên yên tĩnh lạ thường. Khi đến gần khu mộ cuối, cô thấy một bóng người đứng quay lưng lại, dáng vẻ mảnh khảnh mặc chiếc áo dài trắng. Trang tiến tới, run giọng. Chị là người đặt hàng đúng không? Đây là vòng cổ của chị. Bóng người quay lại, để lộ gương mặt nhợt nhạt, đôi mắt sâu hoắm. Người đó cười, giọng lạnh lùng. Cảm ơn em. Lâu lắm rồi không ai đến thăm chị. Trang ngẩn người, kinh hoàng nhận ra người phụ nữ đứng trước mình là một hồn ma. Trong hoảng loạn, cô buông chiếc vòng, quay đầu chạy thục mạng. Ra đến cổng Nghĩa Trang, cô mới dám quay lại nhìn. Từ xa, bóng trắng vẫn đứng đó, đôi mắt như dõi theo. Cô sợ hãi phóng xe về nhà, thề rằng sẽ không bao giờ nhận đơn hàng kỳ lạ như vậy nữa. Ngày hôm sau, khi kiểm tra đơn hàng, Trang tá hỏa phát hiện tên người đặt chính là Ngọc, một khách hàng đã mất cách đây 2 năm. Sau sự việc ở Nghĩa Trang Gò Dưa, Trang cứ nghĩ rằng mình sẽ không bao giờ gặp phải chuyện kỳ quái như vậy nữa. Nhưng mọi chuyện không đơn giản như cô tưởng. Tối hôm sau, khi vừa tắm xong và chuẩn bị lên giường ngủ, Trang chợt nghe thấy tiếng gõ cửa phòng. Cô giật mình, nhìn đồng hồ, đã 11 giờ đêm. Ai lại đến giờ này? Ai đấy? Trang gọi lớn nhưng không có tiếng trả lời. Ngập ngừng bước ra mở cửa, Trang thấy hành lang vắng tanh, chỉ có gió đêm thổi lạnh buốt. Cô khép cửa lại, nhưng ngay khi quay lưng, cô nghe thấy tiếng xoẹt xoẹt như tiếng chân ai đó kéo lê trên sàn nhà. Lấy hết can đảm, Trang kiểm tra lại khắp nhà, nhưng chẳng thấy gì. Cô tự trấn an rằng mình mệt mỏi nên sinh ảo giác. Nhưng khi trở về phòng, một hiện tượng kỳ quái khiến cô đứng tim. Chiếc vòng cổ mã não đen mà cô bỏ lại Nghĩa Trang hôm qua đang nằm ngay ngắn trên bàn. Trang run rẩy lùi lại, lòng hoang mang không hiểu tại sao món đồ đã bỏ lại ở nơi đáng sợ ấy lại xuất hiện trong nhà mình. Ngay lúc đó, chiếc đèn ngủ nhấp nháy liên tục rồi tắt phụt. Trong bóng tối, Trang nghe rõ một giọng nói thì thầm, lạnh buốt như: Gió Nghĩa Trang, cảm ơn em đã giao hàng. Cô hét lên, bật tung cửa chạy ra khỏi phòng. Nhưng khi tới phòng khách, cô bàng hoàng nhận ra trên tấm gương lớn treo tường có in hẳn một dấu tay mờ mờ, lạnh lẽo. Suốt đêm đó, Trang không dám ngủ, bật đèn sáng trưng và ngồi thu mình trong góc ghế sofa. Mọi thứ dường như yên tĩnh trở lại. Nhưng khi trời gần sáng, trong cơn mệt mỏi chập chờn, cô nhìn ra cửa sổ. Ở góc khuất ngoài sân, bóng dáng người phụ nữ mặc áo dài trắng đêm qua lại xuất hiện. Người đó đứng im, gương mặt mờ ảo trong ánh sáng lờ mờ của đèn đường, nhìn thẳng vào Trang qua lớp cửa kính. Sáng hôm sau, Trang quyết định đến chùa để xin giải hạn. Sư thầy nghe xong câu chuyện, liền bảo rằng cô đã vô tình giao tiếp với một linh hồn không siêu thoát, và chiếc vòng cổ đó và hồn ma rất trân trọng. Từ đó, mỗi khi đi giao hàng, Trang luôn cẩn thận kiểm tra địa chỉ và tránh nhận những đơn hàng kỳ lạ. Nhưng trong lòng cô vẫn không ngừng ám ảnh. Liệu mọi chuyện đã thực sự kết thúc, hay bóng trắng ấy vẫn đang lặng lẽ dõi theo cô? Sau lần đến chùa cầu siêu, Trang cứ nghĩ mọi chuyện đã khép lại. Nhưng kể từ đó, những hiện tượng kỳ lạ vẫn âm thầm đeo bám cô, ngày càng rõ rệt hơn. Một đêm nọ, khi đang ngồi làm việc, cô nghe thấy tiếng chuông gió ngoài ban công rung lên. Lạ lùng thay, đêm đó trời không hề có gió. Trang bước ra kiểm tra, nhưng mọi thứ im lìm, chỉ có màn đêm dày đặc bao phủ. Khi trở vào, cô bỗng cảm nhận được một luồng khí lạnh lẽo tràn qua người. Đèn trong phòng đột nhiên nhấp nháy, rồi tắt hẳn. Trong bóng tối, một bóng trắng mờ ảo thoáng lướt qua gương phòng ngủ. Nhưng khi quay lại, không có ai cả. Trang cố trấn an rằng mình chỉ tưởng tượng. Nhưng nỗi sợ tăng lên khi cô phát hiện trên bàn làm việc có một bức thư lạ.
Đó là một tờ giấy cũ, trên đó chỉ ghi một dòng chữ nguệch ngoạc: "Chị chưa nhận được vòng cổ, em mang lại cho chị." Trang hoảng hốt, không hiểu làm thế nào tờ giấy này lại xuất hiện. Dòng chữ khiến cô nhớ lại chiếc vòng cổ mã não. Cô đã đặt nó trên bàn thờ sau khi đi chùa, nhưng khi kiểm tra lại, chiếc vòng đã biến mất. Những ngày sau đó, các hiện tượng kỳ quái càng trở nên dày đặc. Đêm nào Trang cũng nghe tiếng bước chân nặng nề trên hành lang nhà mình, như ai đó đang đi qua lại. Cửa sổ phòng cô thỉnh thoảng rung lên, dù bên ngoài không có ai. Đỉnh điểm là một đêm, khi cô đang ngủ, cảm giác có ai đó đứng sát giường khiến cô giật mình tỉnh dậy. Ánh sáng điện thoại mờ mờ chiếu lên một bóng dáng mờ ảo cuối giường. Là người phụ nữ mặc áo dài trắng, ánh mắt trống rỗng nhìn thẳng vào cô. Lần này người đó lên tiếng: "Trả lại vòng cổ, hoặc chị sẽ ở lại với em mãi." Trang hét lên, lao ra khỏi phòng. Ngay lập tức, cô đến chùa nhờ sư thầy giúp đỡ lần nữa. Lần này, thầy khuyên cô mang chiếc vòng trở lại nghĩa trang và đặt nó vào một ngôi mộ nhất định, nơi mà hồn ma thuộc về. Sáng hôm sau, Trang làm theo lời thầy, run rẩy đặt chiếc vòng trước ngôi mộ ghi tên Ngọc. Khi chiếc vòng chạm đất, một luồng gió lạnh thổi qua, rồi không gian trở nên tĩnh lặng kỳ lạ. Kể từ đó, mọi hiện tượng kỳ lạ dừng hẳn. Nhưng mỗi lần đi ngang qua nghĩa trang Gò Dưa, Trang vẫn không khỏi rùng mình, tự hỏi: liệu hồn ma kia đã thực sự siêu thoát hay vẫn dõi theo cô từ thế giới bên kia? Sau khi trả chiếc vòng mã não lại ngôi mộ, Trang cảm thấy nhẹ nhõm phần nào, nhưng sâu thẳm trong lòng, cô vẫn luôn bất an. Những hiện tượng kỳ lạ dường như đã chấm dứt, nhưng nỗi ám ảnh từ ánh mắt trống rỗng của người phụ nữ áo dài trắng vẫn còn in sâu trong tâm trí cô. Vài tuần trôi qua, một đêm mưa lớn, khi Trang đang chuẩn bị đi ngủ, tiếng chuông điện thoại vang lên. Đầu dây bên kia là một giọng nói quen thuộc, yếu ớt nhưng vô cùng rõ ràng: "Cảm ơn em đã trả lại vòng cổ, nhưng chị vẫn còn một điều nhờ em giúp." Trang đứng lặng người, chiếc điện thoại trượt khỏi tay. Đó chính là giọng của Ngọc. Cô cố gắng trấn tĩnh, nhưng không thể lý giải được tại sao mình vẫn nghe thấy giọng nói ấy, dù đã làm theo lời sư thầy. Ngày hôm sau, Trang quyết định đến nghĩa trang Gò Dưa lần nữa. Dưới cơn mưa lâm râm, cô đứng trước ngôi mộ của Ngọc, lòng đầy lo lắng. Trang cúi đầu thắp nén nhang, cầu nguyện mong linh hồn được yên nghỉ. Khi vừa ngẩng lên, cô giật mình thấy trên bia mộ có một dòng chữ khắc mới xuất hiện, như vừa được ai đó viết bằng tay: "Hãy tìm cuốn sổ màu đen." Trang hoang mang, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cô vội quay về nhà. Nhưng ngay khi vừa bước vào, cô cảm thấy căn phòng trở nên khác thường, lạnh lẽo và nặng nề, như có ai đó đang quan sát. Trong lúc dọn dẹp góc bàn làm việc, Trang bất ngờ tìm thấy một cuốn sổ màu đen cũ kỹ mà trước đây cô chưa từng thấy. Mở ra, cô bàng hoàng khi thấy bên trong chứa đầy những trang viết nguệch ngoạc về những bí mật và nỗi uất ức của Ngọc khi còn sống. Cuốn sổ hé lộ rằng Ngọc từng bị lừa dối, dẫn đến cái chết oan khuất, và cô không thể siêu thoát vì kẻ thù ác vẫn chưa bị trừng phạt. Những ngày sau, Trang liên tục mơ thấy Ngọc, người phụ nữ áo dài trắng đứng giữa màn sương mờ, đôi mắt khẩn cầu: "Giúp chị, xin em." Trang quyết định giao cuốn sổ cho công an, hy vọng sẽ giúp giải quyết nỗi oan cho Ngọc. Trong lòng cô dâng lên cảm giác kỳ lạ, như một lời cảm ơn lặng lẽ từ xa xăm. Từ đó, những hiện tượng kỳ lạ không còn xảy ra nữa. Nhưng mỗi lần mưa xuống, Trang vẫn nhớ đến câu chuyện này, một minh chứng rằng thế giới bên kia vẫn luôn có những mối dây liên kết kỳ lạ với người sống. Sau khi giao cuốn sổ màu đen cho công an, Trang cảm thấy mọi thứ đã dần khép lại. Cô hy vọng rằng hành động của mình sẽ giúp linh hồn Ngọc được giải thoát. Tuy nhiên, trong lòng vẫn le lói một nỗi sợ mơ hồ. Một đêm nọ, khi Trang vừa chìm vào giấc ngủ, cô mới thấy mình đứng giữa nghĩa trang Gò Dưa. Không khí xung quanh lạnh lẽo, sương mù dày đặc che khuất tầm nhìn. Đứng giữa màn sương, Ngọc xuất hiện, vẫn là hình ảnh người phụ nữ áo dài trắng quen thuộc. Ngọc mỉm cười, ánh mắt không còn trống rỗng như trước mà tràn đầy sự thanh thản. Cô nói bằng giọng nhẹ nhàng: "Cảm ơn em, nhờ em chị đã được giải thoát, chị đi đây." Trang cố gắng nói gì đó, nhưng cơ thể cứng đờ không thể cất lời. Ngọc quay người, bước chậm rãi về phía xa. Trong chốc lát, hình bóng của cô mờ dần và tan biến vào màn sương. Trang giật mình tỉnh dậy, tim đập thình thịch. Dù là mơ, nhưng mọi thứ quá chân thực. Lần này, cô cảm nhận được sự bình yên kỳ lạ, như thể Ngọc đã thực sự rời đi. Từ hôm đó, không còn bất kỳ hiện tượng kỳ lạ nào xảy ra nữa. Không tiếng gõ cửa đêm khuya,
không bóng trắng thoáng qua trong gương, không giấc mơ ám ảnh. Một buổi chiều, khi đi qua nghĩa trang Gò Dưa, Trang dừng lại thắp nhang trước mộ của Ngọc. Trên bia mộ, cô thấy một bông hoa dại nở rộ, một điều hiếm thấy giữa không gian lạnh lẽo của nghĩa trang. Trang mỉm cười, lòng cảm nhận được rằng Ngọc đã thực sự siêu thoát. Trải qua câu chuyện kỳ bí ấy, Trang học được cách trân trọng cuộc sống và cẩn thận hơn trong công việc. Dù những ký ức ấy vẫn còn đôi chút ám ảnh, cô hiểu rằng mình đã làm một điều đúng đắn, giúp một linh hồn oan khuất tìm được sự bình yên nơi thế giới bên kia. Kể từ đó, câu chuyện giao hàng cho người chết chỉ còn là một hồi ức xa xăm, nhưng nó mãi mãi thay đổi cuộc đời của Trang.